Vietnam ranks 7th in global consumer confidence. Discussion on the draft law on trade management. Hello and welcome to this edition of BizLine brought to you by VTV International. You're with me, Lina Pham, and as usual, we'll begin our program by reviewing the economic highlights over the past week. Vietnam was ranked 7th worldwide in consumer confidence by the Nielsen Vietnam Index of Consumer Confidence. According to the third quarter Nielsen report, Vietnam's consumer confidence index was 107 points. Job stability was ranked at the biggest priority, followed by health and work-life balance. The ranking shows the confidence of Vietnamese consumers in the economic stability in the country. The survey also indicated that Southeast Asia was also the region with the highest saving rate, with around 70% of surveyed people saving some of their income compared to the global average of 52%. Vietnamese people are the most careful spenders in the world, with 78% surveyed choosing to save their money. A proposal to establish the Vietkieu or Overseas Vietnamese Bank in Vietnam was raised at a meeting between Prime Minister Nguyễn Xuân Phúc and overseas experts last Saturday. According to a banking expert, the proposed bank would connect Vietkieu with domestic investment projects. The difference between the Vietkieu Bank and the other banks, noted officials, is that it will become a financial bridge linking foreign investors with domestic firms. Experts also said that the financial status of 4.5 million overseas Vietnamese has significantly grown over the past few years. It is estimated that income from them throughout the world is equal to roughly 50% of Vietnam's GDP. As for the Vietkieu Bank's operations, like other banks in Vietnam, it will operate with the approval and direction from the State Bank of Vietnam. Aquatic product exports are expected to reach $8 billion this year. Deputy Minister of Agriculture and Rural Development Ha Công Tuấn forecasted. He attributed the results to good export prices and reasonable prices of input materials. The Ministry of Agriculture and Rural Development reported that in the first 10 months of this year, seafood exports increased by 5.9% to $5.7 billion against the same period last year. The U.S., Japan, China, and the Republic of Korea were the 4 largest importers of Vietnam seafood so far this year, accounting for 54% of total exports value. Experts forecast the textile and garment sector will continue facing challenges next year due to fierce competition by other major exporters such as China, India, Bangladesh, and Pakistan, while global demand is forecasted to slow down. Textile and garment exports to the U.S. and the EU will also be under a negative impact as consequences of Brexit and the U.S. President-elect Donald Trump not supporting TPP. Therefore, the sector anticipates its export growth rate at just 5 to 7% if there are no appropriate policies. The Vietnam Textile and Apparel Association, or VTAS, has made several proposals to the Ministry of Industry and Trade on support for the local industry, including reviewing policies on minimum wage raises and working hours. Vietnam's textile and garment export revenues increased 4.8% year-on-year in the first 10 months of the year to reach $23.3 billion, according to Vietnam National Textile and Garment Group. According to the Vietnam real estate market, domestic market has become much busier with a price surge in some segments, as well as the promotion programs launched among local companies. Figures have shown that in October alone, transaction volume in Hanoi and Ho Chi Minh City went up by 18.2% and 16.7% from the previous month, respectively. The Hanoi market saw an increase in demand for apartments in the east and southern parts of the city, where land resources are still abundant.
Meanwhile, the southern hub's house buyers are showing their interest in the south area. We have just reviewed some of the economic highlights over the past week. Up next, we'll talk about the draft law on trade management in our crosstalk. According to the Ministry of Industry and Trade, Vietnam exchanged goods with only 43 countries and territories all over the world in 1986. In 2000, this number increased to 192, and now it has reached 250. In the context of deeper integration into international economy, Vietnam is now having many chances in developing the foreign trade sector, as many free trade agreements the country has participated in will take effect or will be signed. This fact requires the changes in the legal system to promote trade liberation, as well as ensure the effective and transparent management of the government in accordance with the international agreement, which Vietnam is a member. In this context, the National Assembly is creating the Law on Foreign Trade Management. To understand more about this issue, we have invited Mr. Phùng Văn Hùng, permanent member of the National Assembly Committee on Economic Affairs, to our studio. Thank you very much for joining us. But first, let's watch the following report to have a closer view of the draft law. As one of the most notable economic issues in recent time, the draft law on foreign trade management was reviewed by the Standing Committee of the National Assembly in September and discussed at the ongoing second session of the 14th National Assembly. According to the Ministry of Industry and Trade, the state agency in charge of compiling the law, Vietnam still lacks a complete legal document regulating foreign trade activities, as the country plans on joining more trade agreements. The law is also expected to merge a number of bylaw documents and simplify foreign trade procedures. Một số cái điều luật để mà thực hiện cái việc phòng vệ thương mại, cũng như những cái vấn đề trong giấy phép hay là vấn đề tạm nhập tái xuất, tạm xuất tái nhập, hoặc là cấm nhập khẩu xuất khẩu trong những cái tình huống mà cần thiết, thì tôi nghĩ rằng là đây là một cái dự thảo luật rất là cần trong cái điều kiện hội nhập hiện nay. Cái ranh giới giữa các cái nền kinh tế nó sẽ bị xóa nhòa dưới cái tác động của cái quá trình hội nhập, và đặc biệt là hội nhập các cái hiệp định thương mại tự do thế hệ mới. Cho nên cái khung khổ pháp lý về ngoại thương cũng cần phải thay đổi, thích hợp với cái bối cảnh đó và tạo điều kiện thuận lợi để thúc đẩy hoạt động xuất nhập khẩu của các doanh nghiệp trên cơ sở một cái sự công bằng, một cái sự minh bạch. Kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam chúng ta hiện nay chiếm trong cái GDP lên tới là khoảng là 70 đến 80% GDP, và cái kim ngạch xuất nhập khẩu của chúng ta cũng chiếm ở mức là trên 160-70% GDP. Thì với những cái luật đó, khi hoàn thiện, nó sẽ đẩy nhanh cái quá trình hội nhập, cũng như là giúp cho các cái doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam tiếp cận được cái thị trường quốc tế một cách dễ dàng hơn. Rất cảm ơn ông Phùng Văn Hùng đã nhận lời tham gia chương trình Bizline của VTV4. Thưa ông, câu hỏi đầu tiên là theo ông thì lý do nào lại dẫn đến việc là chúng ta phải xây dựng cái luật quản lý ngoại thương trong thời điểm này ạ? Trong những năm gần đây, hoạt động ngoại thương rất là sôi động và đóng góp rất tích cực cho sự phát triển kinh tế của đất nước. Văn bản quy phạm pháp luật cao nhất điều chỉnh hoạt động ngoại thương chính là luật thương mại. Tuy nhiên thì trong luật thương mại thì chúng ta thấy rằng chỉ có 7 điều và 3 khoản điều chỉnh cái mối quan hệ giữa nhà nước và thương nhân trong hoạt động ngoại thương. Thứ hai nữa là các nội dung cụ thể thì lại được điều chỉnh bằng các văn bản dưới luật. Và nó nằm rải rác ở nhiều cái văn bản quy phạm pháp luật khác nhau. Ví dụ như luật chuyên ngành. Và như vậy thì chúng ta chưa có một cái hệ thống pháp luật điều chỉnh cái hoạt động ngoại thương nó thống nhất, đồng bộ, và các quy định nó phải đảm bảo là sự công khai, minh bạch và công bằng, dễ áp dụng. Thứ ba nữa là các cái nội dung ví dụ như phòng vệ thương mại mà các hiệp định của Tổ chức Thương mại Thế giới cho phép ấy, thì nó còn nằm ở những văn bản dưới luật, nên cái việc bảo vệ cái lợi ích
của các cái doanh nghiệp trong nước, các sản phẩm trong nước là cũng bị hạn chế. Thế thì việc ban hành cái luật này nó là sẽ giải quyết cơ bản được những cái hạn chế như vừa tôi nói. Vậy thì như ông cũng đề cập đến sự cần thiết của việc xây dựng của luật quản lý ngoại thương. Vậy thì có những cái điểm mới nào mà chúng ta cần quan tâm trong việc xây dựng cái luật ngoại thương này ạ? Thì điểm mới chúng ta cũng phải thấy rằng là trước tiên là trong cái dự thảo của luật ngoại thương này thì quy định rất rõ về cái cơ quan chịu trách nhiệm về hoạt động ngoại thương. Cái thứ hai nữa là quy định cụ thể về các cái biện pháp phòng vệ thương mại mà trước đây được điều chỉnh bằng 3 pháp lệnh. Thì lần này chúng ta pháp điển hóa và nâng nó lên thành luật. Thế thì trước đây chúng ta sử dụng pháp lệnh để điều chỉnh. Thì trong cái điều kiện hội nhập mạnh mẽ như chúng ta hiện nay thì rõ ràng là rất cần một cái văn bản có cái vị trí pháp lý nó cao hơn. Và cái thứ ba nữa là các biện pháp để xúc tiến thương mại, để thúc đẩy hoạt động ngoại thương làm sao cho nó phát triển, để không những chúng ta đẩy mạnh được cuộc xuất khẩu nhưng chúng ta cũng kiểm soát được nhập khẩu, bảo vệ được cái lợi ích của quốc gia, lợi ích của doanh nghiệp trong nước. According to the Ministry of Industry and Trade, Vietnam's export value in the first 10 months of this year reached some 144 billion US dollars, up 7.2% from the same period last year. However, the growth of export value is below expectations, 1.3 percentage points lower than the growth rate recorded in the same period last year. Vietnam's main export commodities are phones and parts, as well as textile and garments. Compared with export revenue in 2006 at nearly 40 billion US dollars before Vietnam joined WTO, the figure has more than tripled. In the first 10 months of this year, the country posted a trade surplus of 3.5 billion US dollars. The country's import value increased 1.9% in the same period, mainly fueled by strong import of input materials for processing for export. The total import value stood at just over 140 billion US dollars. This has tripled that of 2006 at nearly 45 billion US dollars before Vietnam joined WTO. Vietnamese export value is expected to thrive in the future with the implementation of a number of free trade agreements. Trong cái ý kiến phát biểu vừa rồi của Bộ trưởng Bộ Công Thương thì có nêu ra một cái mục tiêu, đấy là kim ngạch xuất khẩu mỗi năm sẽ là 10%. Vậy ông nghĩ sao về mục tiêu này? Thực ra chúng ta cũng phải thấy rằng là khi Bộ trưởng nói như vậy là Bộ trưởng cũng đã cân nhắc, cũng đã xem xét và nghiên cứu rất là kỹ. Cả những năm vừa rồi chúng ta luôn luôn kim ngạch xuất nhập khẩu chúng ta xuất khẩu của chúng ta luôn luôn đạt trên 10%, thường là 13-14%. Chỉ có năm nay thì chắc là khó có thể đạt được. Tuy nhiên thì trong cái điều kiện mà số doanh nghiệp mới được thành lập cũng rất là tăng rất nhanh trong năm 2016 và chúng ta hoàn thiện các hệ thống văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến sản xuất kinh doanh. Và chắc chắn là sản xuất của chúng ta sẽ phát triển và chúng ta cơ cấu lại nền kinh tế, trong đó có cơ cấu lại các ngành hàng. Thế thì rõ ràng là chúng ta phải hướng tới là sản xuất cái gì thị trường cần, thế giới cần. Thì chắc chắn là xuất khẩu của chúng ta sẽ tiếp tục tăng trở lại. Vâng. Tôi nghĩ rằng 10% đó là con số cũng không phải là không khả thi. Cái lý do mà xuất nhập khẩu của chúng ta năm nay nó không đạt được cao như mọi năm là vì sao ạ? Thực ra là cái giá hàng hóa của thế giới nó cũng giảm, phải nói là như vậy, giá hàng hóa của thế giới nó cũng giảm và trong đó cũng có phần trách nhiệm của chúng ta, vì ví dụ như là về nông nghiệp, rõ ràng là chúng ta chưa phát triển mạnh mẽ về sản xuất, làm thế nào để chúng ta đưa cái sản xuất nông nghiệp vào sản xuất lớn. Ngoài ra thì cái sản xuất cho xuất khẩu về công nghiệp của chúng ta thì cũng còn phụ thuộc nhiều vào khoáng sản, và hai nữa là phụ thuộc nhiều vào doanh nghiệp nước ngoài. Cái đấy là một cái hạn chế của chúng ta hiện nay. Rõ ràng là hiện nay tới 70% xuất khẩu của chúng ta là do các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài thì coi như là đảm nhiệm.
Thế thì làm thế nào để doanh nghiệp Việt Nam tăng cái thị phần của chúng ta trong vấn đề xuất khẩu? Như vậy thì chúng ta sẽ đảm bảo được cái bền vững hơn, tính bền vững hơn của phát triển thương mại quốc tế. Vấn đề xúc tiến thương mại ở nước ngoài thì đã được đề cập như thế nào trong luật quản lý ngoại thương ạ? Thực ra xúc tiến thương mại thì đây là cái vấn đề cũng hết sức quan trọng. Vì khi chúng ta phát triển và đa dạng hóa thị trường ngoài nước thì rõ ràng là nếu chúng ta chỉ có ngồi ở nhà thì chúng ta rất khó có thể thúc đẩy được xuất khẩu. Trong những năm qua thì chúng ta đã có tới 56 cái cơ quan tổ chức xúc tiến thương mại ở 56 nước và vùng lãnh thổ và đại diện cho 110 nước và vùng lãnh thổ. Tuy nhiên đánh giá tổng thể lại thì cái hiệu quả của nó cũng chưa được cao. Chưa được cao ở cái chỗ là chúng ta thành lập nó hơi tràn lan. Và chúng ta cũng chưa có những cái hướng dẫn quy định cụ thể. Bây giờ đặt vấn đề ra là có phải chỗ nào chúng ta cũng phải thành lập cái tổ chức xúc tiến thương mại không? Phải chăng là chúng ta nên chọn những cái địa điểm, những cái thị trường mà họ có quan hệ thương mại với Việt Nam rất là mạnh mẽ, quan hệ thương mại hai chiều, xuất nhập khẩu hai chiều rất là mạnh mẽ và là những thị trường lớn thì rõ ràng là rất cần. Và có như vậy nó sẽ trợ giúp cho chúng ta đẩy mạnh xuất nhập khẩu và phát triển thị trường nước ngoài. Đây là cái mục đích của cái dự thảo luật này. Dự thảo luật lần này là quy định theo cái hướng nhất là ở những cái nơi mà rõ ràng là rất cần, đánh giá về nhu cầu phát triển xuất khẩu, nhập khẩu mà một cái thị trường lớn quan trọng đối với nền kinh tế của Việt Nam. Dứt khoát phải có cơ quan xúc tiến thương mại và có thể ở đó là chính phủ sẽ là người mà quyết định thành lập và nhà nước sẽ bảo đảm chi phí cho hoạt động này. Ngoài ra thì chúng ta cũng phải thúc đẩy cái cơ quan tổ chức xúc tiến thương mại mà được các cái tổ chức, các hiệp hội ngành nghề, các tài trợ, vì đó gắn liền với cái lợi ích của người ta. Và chúng ta có hơn trăm hiệp hội ngành nghề và hàng chục ngàn doanh nghiệp mà lớn. Thế thì tại sao chúng ta không phát triển các tổ chức xúc tiến thương mại mà xuất phát từ nhu cầu của chính các doanh nghiệp, của hiệp hội ngành nghề? Và như vậy thì chúng ta sẽ đảm bảo được hiệu quả của việc xúc tiến thương mại. The law on foreign trade management is drafted with the aim of helping to simplify administrative procedures, including import-export procedures. However, this is not an easy task. With current regulations, this company, which has to import dozens of batches of materials each year, must always go through quality control. Each batch needs 5 to 10 days to be checked. Notably, the company has always been qualified for importing. Mặc dù là bên bán người ta đã cung cấp những cái giấy tờ mà họ đã kiểm định từ bên bán đã đạt đủ cái tiêu chuẩn mà bên tôi yêu cầu, nhưng mà về đây chúng ta vẫn phải kiểm định lại, gây rất là mất thời gian. Meanwhile, things aren't any better for exporters. In order to meet the standards of export markets, this company has to apply strict quality control measures. However, the company's exports still have to be checked once more by domestic authorities before custom clearance. Mỗi doanh nghiệp xuất khẩu đi đều phải làm những cái thủ tục đấy gần như là 2 lần. Nên để cho cái nước mà người ta nhập khẩu, người ta kiểm soát chặt chẽ thì mình đã thực hiện được đúng cái tiêu chuẩn của họ rồi thì sản phẩm của mình chắc chắn đạt chuẩn. Họ truy xuất nguồn gốc sản phẩm từ cái vụ nguyên liệu cho đến cái lúc mà hoàn thành được cái sản phẩm mà họ sẽ nhập về. Currently, the list of goods allowed to be exported has not yet been clarified. This has also posed many difficulties for the company as they want to export these herbal products. Không biết là cái sản phẩm này có được xuất khẩu hay không. Đấy, bởi vì là nó là những cái thảo dược thì nó sẽ vướng về những cái người ta gọi là thảo dược là thuốc. Thế nhưng trên thực tế là những cái sản phẩm của người Dao Đỏ là nó chỉ là những cái sản phẩm chăm sóc sức khỏe dùng ngoài thôi. The draft law on foreign trade management has spared one part for regulations on banning imports and exports. However, it still fails to clarify specific goods.
This can lead to issues in the bylaw documents. Ngay cái quan trọng nhất của một cái doanh nghiệp tham gia thị trường xuất nhập khẩu là những cái gì cấm thì luật lại không đưa ra được, lại đẩy xuống quả bóng là để chính phủ quy định về cái việc này. Experts also noted that the draft law on foreign trade management still contains vague information and concepts. The law should also tighten procedures for imports that directly affect the domestic market, while allowing the imports of materials and technology in order to boost production. This is a way of supporting Vietnamese exports. Trong cái quá trình soạn thảo thì ban soạn thảo có gặp những cái ý kiến trái chiều hoặc là những cái khó khăn gì trong việc đưa ra cái dự thảo luật này không ạ? Thực ra trong quá trình soạn thảo thì cũng luôn luôn là có nhiều ý kiến, quan điểm nó cũng trái chiều, và chính vì quan điểm trái chiều tạo điều kiện cho chúng ta nhìn nhận vấn đề cho nó sâu hơn, kỹ hơn. Vì chính những ý kiến trái chiều đó là những ý kiến phản biện để chúng ta cân nhắc thật kỹ mỗi một cái nội dung của dự thảo. Ông có thể nêu một số những cái ví dụ các ý kiến trái chiều mà hiện tại đang được bàn đến ở trong ví dụ như là trong cái dự thảo luật này thì có ý kiến cho rằng là Bộ Công Thương dành nhiều quyền quá, và liệu có phải là Bộ Công Thương đây là lấy cái lợi ích về mình không? Thì thực ra chúng ta cũng phải đặt vấn đề trong cái điều kiện cải cách hành chính ngày nay để chúng ta thực hiện được cái nguyên tắc là mỗi công việc chỉ giao cho một cơ quan. Và từ đó chúng ta mới xác định được trách nhiệm. Thế thì cái việc là hoạt động quản lý ngoại thương, hoạt động ngoại thương đó chính là một trong các lĩnh vực thuộc chức năng nhiệm vụ của Bộ Công Thương. Thì tôi cho rằng là những cái nhiệm vụ mà dự luật đã giao cho Bộ Công Thương là hoàn toàn phù hợp. Và sau này nếu công việc nó có vấn đề gì thì trước tiên chúng ta xác định ngay đó là trách nhiệm của Bộ Công Thương. Các đại biểu vừa mới họp vào ngày 7 tháng 11 vừa rồi ạ, thì ông có thể nêu ra đánh giá của mình về các ý kiến xoay quanh cái dự thảo luật này. Xoay quanh cái dự thảo luật này thì có đại biểu cũng nói rằng là nó có thể phát sinh ra nhiều cái thủ tục hành chính. Vì rõ ràng tầng nấc quản lý theo cái tổng hợp của cơ quan soạn thảo ấy, thì hiện nay chúng ta có 126 cái thủ tục hành chính khác nhau điều chỉnh cái hoạt động ngoại thương nằm ở các cái văn bản khác nhau của nhiều cơ quan. Thế thì đặt ra cái điều kiện là xây dựng cái luật này không được phát sinh thêm thủ tục hành chính, mà chỉ có đơn giản hóa thủ tục hành chính. Ví dụ như đối với các khu mà phi thuế quan, khu chế xuất hoặc khu công nghệ cao, thì theo quy định của pháp luật hiện hành đấy, thì các cái khu này được coi như là cơ chế xuất nhập khẩu đối với Việt Nam. Tức là ứng xử hoặc mối quan hệ giữa các khu này với phần còn lại của quốc gia là quan hệ giữa nước ngoài với Việt Nam. Và như vậy thì tất cả các hàng hóa giao dịch giữa phần còn lại của Việt Nam với các khu này và giữa nước ngoài với khu này, đó là quan hệ xuất nhập khẩu bình thường giữa hai quốc gia. Và như vậy tất cả các biện pháp quản lý ngoại thương đều được áp dụng đối với các khu này. Mặc dù đó là những cái khu mà nằm trên đất nước Việt Nam. Khi một hàng hóa được nhập vào nội địa Việt Nam thì làm một lần thủ tục xuất nhập khẩu. Và sau đó nếu hàng hóa này lại được đưa vào các cái khu vực phi thuế quan hoặc là khu chế xuất hoặc công nghệ cao này thì lại lần nữa phải chịu cái thủ tục hành chính. Thì như vậy nó rất là nhiêu khê. Thế thì dự thảo của luật quản lý ngoại thương lần này thì bỏ hoàn toàn những cái thủ tục hành chính đó. Đó là nếu hàng hóa từ nước ngoài vào các khu vực này thì được miễn các thủ tục, trừ là những hàng hóa cấm hoặc là những hàng hóa trao đổi có điều kiện hoặc phải cấp phép, hoặc là những hàng hóa hạn chế xuất nhập khẩu. Cũng như là khi mà hàng hóa được chuyển từ phần còn lại của quốc gia vào khu vực này thì cũng được miễn tương tự các cái thủ tục biện pháp quản lý. Và như vậy thì rõ ràng là chúng ta đã đơn giản hóa thủ tục hành chính. Currently,
There are about 56 decrees and 230 circulars relating to quality checks on goods, which make the time for import-export procedures in Vietnam 7 times longer than the TPP's requirement. National Assembly Vice Chairman Phùng Quốc Hiền said the draft law on foreign trade management has roughly 10 licenses. More licenses mean more limits on business freedom. Một là giúp cho các doanh nghiệp dễ hiểu, dễ thực hiện các cái thủ tục. Thứ hai là giúp cho các doanh nghiệp tiếp cận một cái nền hành chính công một cách hiện đại và các thủ tục chúng ta được giảm thiểu về mặt thời gian và mặt chi phí. Thứ ba là giúp cho các doanh nghiệp có thêm về mặt thời gian cũng như cơ hội hợp tác với các cái đối tác nước ngoài. Bởi vì vấn đề liên quan đến xuất nhập khẩu thì các cái luồng tuyến của bên phía bạn thì hết sức là thuận tiện, nhưng về đến Việt Nam thì hết sức là mất thời gian. To make sure that the law on foreign trade management does not create new hindrances to businesses, it is necessary to learn from other countries' experience. In India, instead of granting import-export licenses to businesses, the country introduced a system of import-export codes. India's regulation on import-export codes are said to be practical and flexible. List of goods, those are allowed for import and export, should be clearly defined. So businesses should not go back to the government department again and again for any clarification. In South Korea, laws related to foreign trade focus more on supporting exporters with regulations on license exemptions and trade promotion. In addition, Korea's legal system also prioritizes the implementation of safeguards measures. Enterprises in Vietnam often have to import materials for production. In order to boost export, tax refund procedures should be simplified and shortened. In South Korea, enterprises receive tax refunds after they export their products. But Vietnam currently does not have any preferential policies on importing materials. Trong thời gian thiết lập cái bộ luật ngoại thương này để quản lý xuất nhập khẩu cũng như là luật liên quan với hải quan, đầu là nó phải nó đồng bộ. Không thể nào mà một trong những cái bộ luật nào mà nó mâu thuẫn với nhau hoặc là nó chống chèo với nhau. Hàn Quốc có một cái gọi là bộ pháp chế, thì đó là bộ thì nó người ta tổng quát những cái khi mà làm ra một cái bộ luật dự thảo đều là cứ gửi vào cái bộ pháp chế đó, thì của bộ pháp chế thì có rất nhiều ban ngành, trong đó thì cái chuyên gia đều là tập trung xử lý từng công việc. Chính vì thế thì họ so sánh với những cái luật trước và luật mới hoặc là những cái bộ luật khác, tại vì trông chéo hay không. Vậy chúng ta có thể học hỏi được kinh nghiệm nước ngoài trong việc ban hành cái luật quản lý ngoại thương này như thế nào ạ? Thực ra cái đấy cũng là cái câu hỏi rất hay. Rõ ràng là thế giới người ta đi trước chúng ta rất nhiều về công việc mà quản lý ngoại thương, làm thế nào để thúc đẩy được hoạt động thương mại quốc tế, và đặc biệt là cả các cái nước phát triển. Thế thì trong quá trình xây dựng luật đấy, ban soạn thảo cũng đang nghiên cứu kinh nghiệm của một số nước có cái điều kiện phát triển, trình độ phát triển cũng gần với Việt Nam. Ví dụ như là Hàn Quốc, Thái Lan, Trung Quốc, Ấn Độ, Mexico. Thì qua nghiên cứu kinh nghiệm của những nước này thì các nước đều có một cái luật riêng để điều chỉnh cái hoạt động ngoại thương. Thái Lan thì họ gọi tên là đạo luật xuất nhập khẩu. Và như vậy thì cũng có thể nói rằng là các nước người ta cũng có những cái luật riêng để mà thúc đẩy cái hoạt động thương mại quốc tế, đồng thời là quản lý. Làm sao quản lý đây không có nghĩa là làm cản trở, mà quản lý để làm cho nó hoạt động này nó được hoạt động tốt và nó được pháp luật bảo vệ. Vâng, và có lẽ là luật quản lý ngoại thương thì sẽ đóng góp lớn nhất là tháo gỡ các cái quy định mà còn đang nằm rải rác để giúp cho các doanh nghiệp dễ dàng hơn, đúng không ạ, trong việc hoạt động sản xuất của họ. Vâng, tôi như vậy. Vâng. Tôi như vậy. Vâng. Vậy ông có ý kiến gì bổ sung thêm và có điều gì muốn chia sẻ với cả các doanh nghiệp cũng như là các khán giả? Tôi nghĩ rằng là luật quản lý ngoại thương có ban hành
thì đó cũng là một cái văn bản pháp luật. Nhưng cuối cùng quyết định là ở con người, ở chính các doanh nghiệp. Doanh nghiệp cũng phải đổi mới, vận động để chúng ta nâng cao hiệu quả của sản xuất kinh doanh. Nhưng đồng thời chúng ta sản xuất ra những cái sản phẩm mà không chỉ Việt Nam thị trường nội địa cần mà còn thế giới cần nữa. Và như vậy thì chúng ta sẽ đạt được cái mục tiêu của chúng ta, và lúc đó thì chúng ta mới có thể nói rằng là cái luật quản lý ngoại thương này đã góp phần vào phát triển nền sản xuất bảo vệ hàng hóa của Việt Nam. Striving to achieve the exports growth rate of about 10% per year on average and monitoring import activities, making the most out of the favorable conditions of the trade agreements to promote exports, having appropriate defensive measures to protect producers and consumers' benefit, creating favorable conditions for import-export activities. These are some of the main expectations on the draft law as well as domestic enterprises to foreign trade management law. This law will be submitted to the National Assembly for approval next year. We will keep you updated on that. But for now, that's it for BizLine this week. Thank you very much for watching. You can always rewatch our program at vtv4.vn or youtube.com/vtv4go. From our team here in Hanoi, until next time.